Mạng neuron rất sâu, rất khó huấn luyện vì các vấn đề về tiêu biến và bùng nổ đạo hàm. Trong video này, bạn sẽ tìm hiểu về các kết nối tắt, cho phép bạn lấy kích hoạt từ một lớp và đột nhiên đưa nó đến một lớp khác, thậm chí sâu hơn nhiều trong mạng neuron. Và sử dụng điều đó, bạn sẽ xây dựng RootsNet, cho phép bạn huấn luyện các mạng rất sâu, đôi khi thậm chí là các mạng có hơn 100 lớp. Hãy xem xét. RootsNet được xây dựng từ một thứ gọi là khối phần dư, residual block. Trước tiên, hãy mô tả nó là gì. Đây là hai lớp của một mạng neuron, nơi bạn bắt đầu với một số kích hoạt ở lớp L, sau đó bạn đến AL+1, và sau đó kích hoạt hai lớp sau đó là AL+2. Vì vậy, để đi qua các bước trong tính toán này, bạn có AL, và sau đó điều đầu tiên bạn làm là áp dụng toán tử tuyến tính này cho nó. Được điều khiển bởi phương trình này để đi từ AL để tính ZL+1 bằng cách nhân với ma trận trọng số và cộng thêm vector thiên vị đó. Sau đó, bạn áp dụng tính không tuyến tính ReLU để có được AL+1. Và điều đó được điều khiển bởi phương trình này, trong đó AL+1 là V của ZL+1. Sau đó, ở lớp tiếp theo, bạn áp dụng lại bước tuyến tính này. Vì vậy, nó được điều khiển bởi phương trình đó, phải không? Vì vậy, điều này khá giống với phương trình chúng ta đã thấy ở bên trái. Và cuối cùng, bạn áp dụng một phép toán ReLU khác, bây giờ được điều khiển bởi phương trình đó, trong đó V ở đây sẽ là tính không tuyến tính ReLU. Và điều này mang lại cho bạn biết đấy, AL+2. Nói cách khác, để thông tin từ AL đến AL+2, nó cần phải đi qua tất cả các bước này, mà tôi sẽ gọi là đường dẫn chính của tập hợp các lớp này. Trong một mạng phần dư, chúng ta sẽ thay đổi điều này. Chúng ta sẽ lấy AL và chỉ cần chuyển tiếp nhanh nó, sao chép nó sâu hơn nhiều vào mạng neuron đến đây, và chỉ cần thêm AL trước khi áp dụng tính không tuyến tính ReLU. Và tôi sẽ gọi đây là đường tắt. Vì vậy, thay vì cần phải đi theo đường dẫn chính, thông tin từ AL giờ đây có thể đi theo một đường tắt để đi sâu hơn nhiều vào mạng neuron. Và điều đó có nghĩa là phương trình mất mát này biến mất. Và thay vào đó chúng ta có đầu ra AL+2 là tính không tuyến tính ReLU V được áp dụng cho ZL+2 như trước, nhưng bây giờ cộng với AL. Vì vậy, việc bổ sung AL này ở đây làm cho nó trở thành một khối phần dư. Và trong hình ảnh, bạn cũng có thể sửa đổi hình ảnh này ở trên bằng cách vẽ thêm đường tắt này để đi đến đây. Và chúng ta sẽ vẽ nó như đi vào lớp thứ hai này ở đây, bởi vì đường tắt thực sự được thêm vào trước tính không tuyến tính ReLU. Vì vậy, mỗi nút này ở đây, phải không, áp dụng một hàm tuyến tính và một ReLU. Vì vậy, AL đang được đưa vào sau phần tuyến tính nhưng trước phần ReLU. Và đôi khi thay vì thuật ngữ đường tắt, bạn cũng nghe thấy thuật ngữ kết nối tắt. Và điều đó đề cập đến AL, chỉ bỏ qua một lớp hoặc bỏ qua gần như hai lớp để truyền thông tin này sâu hơn vào mạng neuron. Vì vậy, những gì mà những người phát minh ra RootsNet, đó sẽ là Kai Ming He, Xiang Yu Zhang, Shao King Zhen và Jian Sen. Những gì họ phát hiện ra là sử dụng các khối phần dư cho phép bạn huấn luyện các mạng neuron sâu hơn nhiều. Và cách bạn xây dựng một RootsNet là lấy nhiều khối phần dư này, các khối như thế này, và xếp chồng chúng lại với nhau để tạo thành một mạng sâu. Vậy, hãy nhìn vào mạng này. Đây không phải là một mạng phần dư. Hãy gọi đây là một mạng thông thường. Đây là thuật ngữ của bài báo RootsNet. Để biến điều này thành RootsNet, những gì bạn làm là thêm tất cả các kết nối tắt đó, tất cả các kết nối mạch ngắn đó, như vậy. Vì vậy, cứ hai lớp lại kết thúc với thay đổi bổ sung mà chúng ta đã thấy trên slide trước để biến mỗi lớp này thành một khối phần dư. Vì vậy, hình ảnh này cho thấy 5 khối phần dư được xếp chồng lên nhau, và đây là một mạng phần dư. Và hóa ra là
Nếu bạn sử dụng, bạn biết đấy, một thuật toán tối ưu hóa tiêu chuẩn như hạ độ dốc hoặc một trong những thuật toán tối ưu hóa lạ mắt để huấn luyện một mạng thông thường. Vì vậy, không có tất cả các phần dư bổ sung, không có tất cả các đường tắt hoặc kết nối tắt bổ sung mà tôi vừa vẽ vào. Theo kinh nghiệm, bạn thấy rằng, khi bạn tăng số lượng lớp, lỗi huấn luyện sẽ có xu hướng giảm sau một thời gian, nhưng sau đó chúng sẽ có xu hướng tăng trở lại. Và về lý thuyết, khi bạn làm cho một mạng neuron sâu hơn, bạn biết đấy, nó chỉ nên làm tốt hơn và tốt hơn trên tập huấn luyện, phải không? Vì vậy, về lý thuyết, có một mạng sâu hơn chỉ nên giúp ích. Nhưng trên thực tế, có một mạng thông thường. Vì vậy, bây giờ ResNet có một mạng thông thường rất sâu, có nghĩa là thuật toán tối ưu hóa của bạn chỉ có thời gian huấn luyện khó khăn hơn nhiều. Và vì vậy, trong thực tế, lỗi huấn luyện của bạn trở nên tồi tệ hơn nếu bạn chọn một mạng quá sâu. Nhưng điều gì xảy ra với ResNet là ngay cả khi số lượng lớp tăng lên, bạn có thể có hiệu suất của lỗi huấn luyện tiếp tục giảm xuống. Bạn biết đấy, ngay cả khi chúng ta huấn luyện một mạng với hơn 100 lớp, và bây giờ một số người thử nghiệm với các mạng có hơn 1.000 lớp, mặc dù tôi chưa thấy điều đó được sử dụng nhiều trong thực tế, nhưng bằng cách lấy các kích hoạt này, có thể là X hoặc các kích hoạt trung gian này, và cho phép nó đi sâu hơn nhiều trong mạng neuron. Điều này thực sự giúp ích cho các vấn đề tiêu biến và bùng nổ đạo hàm, và cho phép bạn huấn luyện các mạng neuron sâu hơn nhiều mà không làm giảm hiệu suất đáng kể. Và có lẽ tại một số điểm, điều này sẽ ổn định, điều này sẽ phẳng ra và nó không giúp ích nhiều cho việc có các mạng sâu hơn và sâu hơn. Nhưng, cộng hưởng chắc chắn đã hiệu quả trong việc giúp huấn luyện các mạng rất sâu. Vì vậy, bây giờ bạn đã có một cái nhìn tổng quan về cách ResNet hoạt động. Và trên thực tế, trong bài tập lập trình của tuần này, bạn sẽ được thực hiện những ý tưởng này và tự mình thấy nó hoạt động. Nhưng tiếp theo, tôi muốn chia sẻ với bạn trực giác tốt hơn, hoặc thậm chí trực giác nhiều hơn về lý do tại sao ResNet hoạt động tốt như vậy. Hãy chuyển sang video tiếp theo.